Bạn có tin rằng đôi khi thứ có thể thay đổi cả một vùng đất chết lại không phải là những cỗ máy khổng lồ hay công nghệ hàng tỷ đô la, mà chỉ là những con thỏ nhỏ bé? Nghe giống một câu chuyện cổ tích hơn là sự thật. Nhưng tại phía Bắc Trung Quốc, ở rìa vùng nội Mông khắc nghiệt, có một nơi từng bị gọi là biển cát nuốt chửng sự sống, và giờ đây đang khiến cả thế giới phải kinh ngạc. Sa mạc Kubuki, một vùng đất rộng đến mức nếu đứng giữa nơi đó, bạn sẽ có cảm giác mình đang ở trên một hành tinh khác. Ban ngày, nhiệt độ mặt cát có thể nóng đến bỏng da. Nhưng chỉ vài giờ sau khi mặt trời lặn, cái lạnh từ sa mạc lập tức tràn xuống như dao cắt. Ở Kubuki, gió không đơn giản là gió. Nó là một con quái vật vô hình. Những cơn bão cát khổng lồ có thể di chuyển cả đùng cát cao như tòa nhà, chôn vùi cây cối, phá hủy nhà cửa và nuốt sạch bất cứ thứ gì con người cố dựng lên. Có thời điểm, hàng chục ngôi làng quanh khu vực này phải bỏ hoang vì đất đai không còn khả năng canh tác. Người dân địa phương từng nói rằng, ở Kubuki, ngay cả cỏ dại cũng phải vật lộn để tồn tại. Mưa hiếm đến mức mỗi giọt nước giống như một phép màu. Đất khô cứng, nước toát như gốm vỡ. Cây non vừa mọc lên đã bị cát vùi lấp chỉ sau một đêm. Suốt nhiều thập kỷ, nơi đây bị xem là vùng đất vô vọng. Nhưng rồi một điều kỳ lạ bắt đầu xảy ra. Giữa biển cát vàng chết chóc ấy, xuất hiện những mảng xanh đầu tiên, rồi thêm nhiều cụm thực vật khác. Những đàn chim bắt đầu quay trở lại. Không khí thay đổi. Đất bắt đầu giữ được độ ẩm lâu hơn. Và điều khó tin nhất, trung tâm của quá trình hồi sinh ấy lại liên quan đến một loài động vật nhỏ bé, vốn chẳng ai nghĩ có thể sống nổi giữa sa mạc. Những con thỏ. Nhưng làm sao một sinh vật yếu ớt như vậy lại có thể góp phần thay đổi cả hệ sinh thái khổng lồ? Câu trả lời phía sau nó không chỉ là khoa học, mà còn là một chiến lược khiến ngay cả các chuyên gia môi trường quốc tế cũng phải sửng sốt. Trước khi những con thỏ xuất hiện, trước cả khi Kubuki có màu xanh, đã có những con người bước vào sa mạc với một nhiệm vụ gần như bất khả thi. Ngăn cát di chuyển nghe thì đơn giản, nhưng tại Kubuki, đó giống như cố gắng chặn một đại dương đang trôi. Mỗi năm, những cơn gió từ phía Bắc lại đẩy hàng triệu tấn cát về phía các khu dân cư. Đường xá liên tục bị chôn vùi. Đường sắt phải dừng hoạt động vì các phủ kính rai tàu. Có thời điểm, sa mạc Kubuki mở rộng nhanh đến mức các nhà khoa học lo ngại nó sẽ nuốt luôn cả những thành phố lân cận. Và rồi Trung Quốc bắt đầu một trong những chiến dịch chống sa mạc hóa lớn nhất lịch sử. Nhưng thứ đầu tiên họ dùng lại không phải bê tông hay thép, mà là rơm. Hàng triệu bó rơm khô được mang vào giữa sa mạc. Người công nhân phải quỳ gối trên cát nóng, dùng xẻng đào từng ô vuông nhỏ rồi cắm rơm xuống theo hình bàn cờ. Từ trên cao nhìn xuống, cả sa mạc giống như được phủ bởi một mạng lưới khổng lồ. Ban đầu, rất nhiều người chế giễu ý tưởng này. Làm sao vài cọng rơm có thể chống lại cả biển cát? Nhưng rồi điều kỳ diệu xuất hiện. Những ô vuông ấy làm giảm tốc độ gió sát mặt đất. Cát không còn bay tự do như trước. Quan trọng hơn, chúng giữ lại được thứ quý giá nhất ở sa mạc, độ ẩm. Chỉ một lượng nước cực nhỏ bị giữ lại cũng đủ tạo cơ hội cho hạt giống sống sót thêm vài ngày. Và ở Kubuki, vài ngày đôi khi chính là ranh giới giữa sự sống và cái chết. Ngay sau đó, hàng loạt loại cây chịu hạn bắt đầu được đưa vào trồng thử nghiệm. Ở những nơi có ô vuông rơm, cát dần ổn định hơn. Những cây đầu tiên bắt đầu sống sót qua mùa khô. Và rồi lần đầu tiên sau nhiều thập kỷ, người ta nhìn thấy màu xanh tồn tại đủ lâu giữa sa mạc. Nó nhỏ bé, mỏng manh, nhưng nó giống như tín hiệu đầu tiên cho thấy Kubuki có thể vẫn chưa chết. Thoạt đầu, gần như không ai để ý đến sự thay đổi của Kubuki. Giữa biển cát rộng hàng chục nghìn km vuông, vài bụi cây xanh nhỏ bé chẳng khác gì một giọt nước rơi xuống đại dương. Nhưng sa mạc bắt đầu thay đổi theo cách rất lạ. Những nơi từng chỉ toàn cát bây giờ xuất hiện các mảng đất ổn định hơn. Sau mỗi cơn gió lớn, mặt đất không còn bị bốc đi hoàn toàn như trước. Và rồi các nhà nghiên cứu phát hiện ra một điều cực kỳ quan trọng. Độ ẩm trong đất đang tăng lên. Chỉ một thay đổi nhỏ ấy thôi đã kéo theo cả một phản ứng dây chuyền. Các loài cỏ chịu hạn bắt đầu mọc xen giữa những bụi liễu non. Các loài chim bắt đầu quay trở lại kiếm ăn quanh những bụi cây mới mọc. Chuột sa mạc đào hang trong các vùng đất đã ổn định hơn. Côn trùng xuất hiện nhiều hơn.
kéo theo những loài săn mồi nhỏ. Một hệ sinh thái từng biến mất, đang âm thầm quay lại từng mảnh. Người dân địa phương kể rằng trước đây, gió ở Kubuki nghe giống tiếng hú của một vùng đất chết. Nhưng giờ đây, giữa những hàng cây non, họ bắt đầu nghe thấy tiếng lá xào xạc. Âm thanh tưởng như bình thường ấy lại trở thành bằng chứng rằng sự sống đang thắng thế. Điều đáng kinh ngạc hơn là tốc độ hồi sinh nhanh hơn rất nhiều so với dự đoán ban đầu của các nhà khoa học. Một số khu vực chỉ mất chưa đầy 10 năm để thay đổi hoàn toàn diện mạo. Và rồi câu hỏi lớn xuất hiện. Điều gì đang thúc đẩy Kubuki phục hồi nhanh đến vậy? Bởi cây cối thôi là chưa đủ. Các nhà nghiên cứu bắt đầu chú ý đến những sinh vật nhỏ xuất hiện ngày càng nhiều quanh các vùng cây liễu. Thoạt nhìn, chúng chẳng có gì đặc biệt. Chúng nhỏ bé, nhút nhát và gần như vô hại. Nhưng không ai ngờ rằng, chính những sinh vật ấy sau này lại trở thành một phần quan trọng trong chiến lược hồi sinh cả sa mạc. Những con thỏ. Khi ý tưởng đưa thỏ vào Kubuki lần đầu được đề xuất, nhiều người nghĩ đó là một trò đùa. Một loài động vật vốn quen sống ở đồng cỏ ôn hòa, làm sao có thể tồn tại giữa nơi mà ngay cả cây cối còn chết khô. Sa mạc Kubuki không chỉ thiếu nước, nó thiếu mọi thứ cần thiết cho sự sống. Ban ngày nóng như thiêu đốt, ban đêm nhiệt độ giảm mạnh đến mức nhiều loài động vật không thể thích nghi. Thức ăn khan hiếm, gió cát liên tục làm tổn thương mắt và da của động vật nhỏ. Vậy mà giữa điều kiện ấy, những con thỏ vẫn sống sót. Không chỉ sống sót, chúng phát triển nhanh đến đáng kinh ngạc. Ban đầu, các chuyên gia sử dụng những giống thỏ có khả năng thích nghi cao với môi trường khô hạn, đặc biệt là thỏ rết, loài nổi tiếng với bộ lông dày và khả năng chịu lạnh tốt. Chúng được nuôi trong các khu vực có cây liễu và thảm thực vật non để giảm dần sự phụ thuộc vào môi trường nhân tạo. Và rồi điều kỳ lạ bắt đầu xuất hiện. Ở những khu vực có thỏ, cây cối phát triển nhanh hơn, đất mềm hơn, thảm cỏ dày hơn lúc đầu. Không ai hiểu chuyện gì đang xảy ra. Cho đến khi các nhà nghiên cứu bắt đầu quan sát hành vi của chúng. Những con thỏ liên tục đào bới lớp đất mặt khi tìm thức ăn. Hành động nhỏ ấy vô tình giúp lớp đất cứng bị phá vỡ, tạo điều kiện cho không khí và nước thấm sâu xuống dưới. Nói cách khác, chúng đang cày đất cho sa mạc. Không dừng lại ở đó, khi di chuyển quanh các bụi cây, chúng còn mang theo hạt giống bám vào lông hoặc phát tán qua chất thải. Những hạt giống ấy được đưa đến các khu vực mới và bắt đầu nảy mầm sau những cơn mưa hiếm hoi. Kubuki dường như đã tìm được những người công nhân sinh học của riêng mình. Nhưng điều khiến các chuyên gia sửng sốt nhất lại nằm ở mối quan hệ giữa thỏ và cây liễu. Ban đầu, ai cũng nghĩ thỏ sẽ phá hoại cây non bằng cách ăn chồi. Thế nhưng thực tế lại hoàn toàn ngược lại. Càng bị gặm, nhiều cây liễu càng phát triển mạnh hơn. Giống như cả hai đang vô tình hỗ trợ lẫn nhau trong một hệ thống mà thiên nhiên đã âm thầm thiết kế từ trước. Và từ khoảnh khắc đó, một mô hình sinh thái chưa từng có bắt đầu hình thành giữa sa mạc Kubuki. Mọi thứ chỉ thực sự thay đổi khi con người nhận ra rằng thỏ và cây liễu không phải hai yếu tố tách biệt. Chúng là hai mắt xích của cùng một hệ sinh thái. Và nếu kết hợp đúng cách, chúng có thể biến cả sa mạc thành một cỗ máy tự hồi sinh. Cây liễu được chọn không phải ngẫu nhiên. Đây là một trong số ít loài cây có thể sống sót tại Kubuki mà không cần lượng nước quá lớn. Bộ rễ của chúng cắm sâu xuống lòng đất như những mũi khoan sinh học, giữ chặt cát và ngăn đất bị xói mòn. Những cây liễu bị thỏ gặm thường có bộ rễ phát triển mạnh hơn để bù lại phần thân lá đã mất. Và tại Kubuki, bộ rễ ấy chính là thứ giữ sự sống lại với đất. Một vòng tuần hoàn kỳ lạ bắt đầu hình thành. Cây liễu cung cấp thức ăn và nơi trú ẩn cho thỏ. Thỏ giúp cắt tỉa cây, cải tạo đất và phát tán hạt giống. Đất tốt lên giúp thêm nhiều thực vật mọc. Nhiều thực vật hơn lại tiếp tục giữ nước và ngăn cát. Cả hệ sinh thái giống như một bánh răng khổng lồ bắt đầu quay đúng hướng. Điều đáng kinh ngạc là mô hình này không chỉ hiệu quả về sinh thái, mà còn tạo ra lợi nhuận thực sự. Bộ lông mềm của thỏ rết có giá trị rất cao trên thị trường. Trong khi đó, thân cây liễu sau khi thu hoạch có thể dùng làm nguyên liệu giấy, đồ thủ công và nhiên liệu sinh học. Lần đầu tiên sau nhiều thế hệ, người dân Kubuki nhìn thấy một tương lai mà họ không cần rời bỏ sa mạc để sống sót. Và có lẽ điều đáng sợ nhất về Kubuki là nó chứng minh rằng đôi khi thiên nhiên không cần con người chinh phục nó. Nó chỉ cần con người hiểu cách để mọi sinh vật cùng hoạt động như một hệ thống.
Nếu nhìn từ xa, những con thỏ ở Kubuki có vẻ chỉ là một phần nhỏ trong bức tranh khổng lồ của sa mạc. Nhưng càng nghiên cứu sâu, các chuyên gia càng nhận ra rằng chúng gần như đang vận hành cả một vòng tuần hoàn sinh học hoàn chỉnh. Trong một vùng đất thiếu dinh dưỡng như Kubuki, phân thỏ giống như vàng sinh học. Nó chứa lượng hữu cơ cực cao, giúp cải thiện cấu trúc đất và bổ sung dưỡng chất cho thực vật. Trước đây, nhiều vùng đất ở Kubuki khô đến mức nước vừa đổ xuống đã bốc hơi gần hết. Nhưng sau khi được bổ sung chất hữu cơ từ phân thỏ, đất bắt đầu giữ nước lâu hơn. Điều đó tạo ra sự khác biệt khổng lồ, bởi trong sa mạc, giữ được nước đồng nghĩa với giữ được sự sống. Không dừng lại ở đó, người dân còn tận dụng chất thải từ các trang trại thỏ để sản xuất khí sinh học. Những hầm bioga nhỏ xuất hiện ngày càng nhiều quanh các khu dân cư mới. Nhưng điều kỳ lạ nhất vẫn nằm ở cách thỏ vô tình gieo sự sống khắp sa mạc. Khi ăn cỏ và thực vật, nhiều hạt giống không bị tiêu hóa hoàn toàn. Chúng đi qua cơ thể thỏ rồi được thải ra ở những khu vực khác cùng với nguồn phân giàu dinh dưỡng. Nói cách khác, thỏ đang mang theo những quả bom sự sống di chuyển khắp Kubuki. Sau mỗi cơn mưa hiếm hoi, những hạt giống ấy bắt đầu nảy mầm. Ban đầu chỉ là vài cụm cỏ nhỏ, nhưng theo thời gian, chúng liên kết lại thành những thảm thực vật đủ lớn để giữ cát và giữ ẩm cho đất. Một số nhà sinh thái học gọi đây là hiệu ứng hồi sinh dây chuyền. Chỉ cần một mắt xích thay đổi đúng cách, toàn bộ hệ sinh thái có thể tự kéo mình sống dậy. Và Kubuki đang chứng minh điều đó từng ngày. Khi mô hình cây liễu và thỏ bắt đầu cho thấy hiệu quả rõ rệt, Kubuki bước vào giai đoạn mà không ai từng dám nghĩ tới. Mở rộng trên quy mô khổng lồ. Điều từng chỉ là vài khu thử nghiệm nhỏ giờ biến thành một chiến dịch cải tạo sa mạc kéo dài hàng trăm km. Máy ủi và xe cơ giới bắt đầu xuất hiện giữa biển cát. Những cồn cát di động được san phẳng để chuẩn bị cho việc trồng cây hàng loạt. Từ trên không nhìn xuống, Kubuki giống như một đại công trường giữa sa mạc. Nhưng thay vì khai thác tài nguyên, con người đang cố tạo ra sự sống. Hàng triệu cây liễu tiếp tục được trồng xuống. Các hệ thống tưới nhỏ giọt tiết kiệm nước được lắp đặt. Đường xá mới mở xuyên qua những vùng từng không thể đi lại vì cát lún. Đồng thời, chính quyền địa phương bắt đầu khuyến khích người dân tham gia nuôi thỏ theo mô hình sinh thái. Chỉ trong hơn một thập kỷ, Kubuki thay đổi nhanh đến mức nhiều người không tin nổi đây là cùng một nơi. Nhưng điều đáng sợ nhất có lẽ là việc Kubuki chưa dừng lại. Bởi đúng vào lúc cả thế giới còn đang kinh ngạc vì thỏ và cây liễu, hàng trăm nghìn tấm pin được lắp đặt trên vùng đất từng bị xem là vô dụng nhất Trung Quốc. Nhưng rồi Kubuki lại khiến thế giới bất ngờ thêm lần nữa. Các nhà khoa học nhận ra rằng những tấm pin này không chỉ tạo ra điện, chúng đang thay đổi cả khí hậu vi mô của sa mạc. Dưới cái nắng gay gắt, bề mặt cát thường nóng đến mức hơi nước bốc hơi gần như ngay lập tức. Nhưng khi các tấm pin tạo bóng râm lên mặt đất, nhiệt độ phía dưới giảm xuống đáng kể. Độ ẩm được giữ lại lâu hơn. Gió sát mặt đất yếu đi. Cát không còn bay dữ dội như trước. Và rồi điều kỳ diệu quen thuộc lại lặp lại. Cỏ bắt đầu mọc dưới những tấm pin. Ban đầu chỉ là vài cụm nhỏ lẻ. Nhưng theo thời gian, cả những mảng thực vật xanh dần hình thành bên dưới hệ thống điện mặt trời khổng lồ. Kubuki giống như đang biến chính thứ từng giết chết sự sống, ánh nắng thiêu đốt, thành công cụ để hồi sinh nó. Nhưng điều khiến nhiều người kinh ngạc hơn nữa là những công nhân dưới các tấm pin. Không phải robot, không phải máy cắt cỏ tự động, mà là động vật. Thỏ, cừu, thậm chí cả ngỗng được thả vào các khu vực dưới pin mặt trời. Chúng ăn cỏ mọc bên dưới, giúp kiểm soát thảm thực vật mà không cần dùng hóa chất hay máy móc. Kubuki không còn đơn thuần là một dự án chống sa mạc hóa nữa. Nó đang trở thành mô hình cho tương lai. Một nơi mà công nghệ và thiên nhiên không đối đầu nhau, mà hỗ trợ nhau để cùng tồn tại. Kubuki khiến thế giới kinh ngạc không chỉ vì phủ xanh được sa mạc, mà vì họ làm điều đó bằng cách hợp tác với thiên nhiên. Trong khi nhiều nơi dùng hóa chất để chống dịch hại, ở nơi khác, bò và dê giúp phục hồi đồng cỏ bằng cách phát tán hạt giống và bón đất tự nhiên. Nhưng thiên nhiên luôn có giới hạn. Tại Mông Cổ, chăn thả quá mức đã biến nhiều đồng cỏ thành sa mạc chỉ trong vài năm. Kubuki thành công vì họ hiểu rằng muốn cứu thiên nhiên, trước tiên phải tôn trọng nó. Kubuki từng là vùng đất mà người ta tin rằng sự sống không thể tồn tại. Nhưng sau nhiều năm,
Nơi ấy lại trở thành minh chứng cho một điều đáng kinh ngạc, thiên nhiên không cần con người chinh phục, mà cần được thấu hiểu. Những con thỏ nhỏ bé, cây liễu chịu hạn và các tấm pin mặt trời đã cùng tạo nên một hệ sinh thái mới giữa biển cát chết. Điều đặc biệt nhất không nằm ở công nghệ hay tiền bạc, mà ở cách con người học cách hợp tác với tự nhiên thay vì chống lại nó. Kubuki cho thấy chỉ cần một thay đổi đúng hướng, cả vùng đất vô vọng cũng có thể hồi sinh, và biết đâu trong tương lai, chính những mô hình như thế này sẽ trở thành chìa khóa giúp con người cứu lấy những vùng đất đang dần biến mất trên hành tinh. Và có lẽ câu hỏi đáng sợ nhất sau câu chuyện này là, nếu con người có thể hồi sinh cả một sa mạc chết, thì tại sao rất nhiều nơi trên trái đất vẫn đang tiếp tục bị hủy hoại từng ngày? Liệu vấn đề thật sự nằm ở thiên nhiên quá khắc nghiệt, hay vì chúng ta vẫn chưa học được cách sống hài hòa với nó?